Hello, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình muốn chia sẻ đến với các bạn công thức làm món đào ngâm. Bây giờ thì cũng đã đến mùa đào á các bạn. Đây là đào ruột vàng á. Các bạn chọn cái loại đào ruột vàng để mà mình ngâm á thì nó sẽ ngon hơn, cũng như là nó sẽ đẹp mắt hơn. Thì mình chia sẻ đến với các bạn cách làm đào ngâm như thế nào để cho cái món đào ngâm của mình có màu sắc đẹp nè, và đặc biệt là mình bảo quản được lâu. Thì để làm được món đào ngâm thì các bạn cần chuẩn bị cho mình các nguyên liệu. Ở đây là 2 kg đào. Mình chọn cái loại đào các bạn, nó còn cứng như thế này nè, đừng có chín quá thì nó sẽ giòn hơn nha. Thì 2 kg đào này một chút nữa mình sẽ đi rửa sạch qua với nước. Thì công thức này cũng đơn giản, cũng như là các nguyên liệu thì cũng rất là ít, vì vậy cho nên là làm đến đâu thì mình sẽ chia sẻ đến đó để các bạn có thể là dễ dàng thực hiện, cũng như là nắm rõ về nguyên liệu và công thức hơn. Và bây giờ mình đi rửa đào ha. Rồi đây là đào sau khi mình đã rửa sạch qua với nước. Các bạn chuẩn bị cho mình một thau nước sạch khoảng 2,5 lít nước. Các bạn cho vào đây 1 muỗng canh vung muối. Rồi cho vào đây nửa quả chanh. Rồi bây giờ mình sẽ đi tách đào nha các bạn. Đây các bạn sẽ thấy là nó có một cái đường như thế này trên cái trái đào á. Giờ các bạn cắt hết một đường như thế này. Mình lẫy nhẹ nhẹ như này các bạn, để khi mình xoay á, nó sẽ dễ hơn. Rất là cứng luôn, lẫy nhẹ nhẹ thôi. Đó. Đó, mình xay ra là nó sẽ được nguyên một cái miếng to như thế này luôn. Bây giờ mình sẽ ngâm vào trong cái hỗn hợp nước muối chanh, để cho đào nó không có bị đen á các bạn. Rồi đây là đào sau khi mình đã vớt ra ngoài một cái rổ như thế này ha các bạn. Tiếp theo các bạn sẽ bắt lên bếp cho mình một nồi nước khoảng 2,5 lít nước. Bây giờ mình sẽ chờ cho nước sôi. Rồi nước bắt đầu sôi, bây giờ các bạn sẽ cho đào vào. Mình vẫn luôn để mức lửa lớn nha các bạn. Mình sẽ nấu cho đến khi nào mà đào nó nổi lên trên bề mặt nước thì mình sẽ tắt bếp và mình sẽ vớt ra. Rồi lúc này các bạn nhận thấy là đào nó đã nổi lên trên bề mặt như thế này. Bây giờ mình sẽ vớt ra ngay và cho lập tức cho ngay vào thau nước đá lạnh để cho đào của mình nó sẽ giòn. Mình đang dùng phương pháp sốc nhiệt nha các bạn. Rồi các bạn sẽ ngâm đào trong nước đá trong khoảng thời gian là 5 phút. Hoặc là trong thời gian mà chúng ta đi nấu nước đường thì các bạn có thể là cứ để ngâm ở trong nước đá như thế này cũng được. Mình ngâm càng lâu thì đào nó sẽ càng giòn ha. Chút nữa mình sẽ cho thêm nước đá nha các bạn, này hơi ít rồi. Rồi với số lượng là 2 kg đào thì hôm nay mình sẽ nấu với lượng đường là 550g đường. Các bạn có thể là dao động cái độ ngọt từ 500g đường cho đến 700g. Nếu như các bạn thích ngọt hơn thì các bạn sẽ cho cái đường nhiều hơn của mình. Hôm nay thì mình muốn cái độ ngọt nó vừa phải thì mình dùng là 550g đường. Trong đó thì mình kết hợp giữa 2 loại đường, đó là đường cát trắng và đường thốt nốt. Như vậy thì sẽ giúp cho nước đường của mình có màu sắc đẹp, cũng như là món đào ngâm của mình sẽ đẹp mắt hơn. Rồi bây giờ mình sẽ cho đường vào nồi mà mình đi nấu nha. Rồi bây giờ mình sẽ cho 350g đường cát trắng vào nồi. Cho luôn 200g đường thốt nốt vào. Rồi các bạn cho vào đây 600ml nước lọc. Sau đó các bạn cho thêm vào đây nửa quả chanh. Có hạt thì các bạn nhớ lược bỏ nha. Rồi các bạn sẽ để mức lửa trung bình. Các bạn nấu cho đến khi đường tan. Do ngoài trời đang mưa lớn các bạn, cho nên là mình sẽ cố gắng mình nói lớn ha, để các bạn có thể là nghe rõ hơn. Thì sau khi nước đường các bạn nấu nó đã tan rồi thì các bạn nhớ là các bạn chờ cho cái hỗn hợp nước đường của mình nó nguội hoàn toàn luôn, rồi chúng ta mới đi ngâm đào được nha các bạn. Không nên ngâm lúc mà cái nước đường nó còn nóng, sẽ khiến cho đào của mình nó sẽ bị mềm, không còn giữ được cái độ giòn nữa. Và đào mình ngâm ở trong nước đá lạnh nó đã giòn rồi, thì bây giờ các bạn có thể là vớt ra. Mình cho vào một cái keo hũ gì đó cũng được, mình ngâm ha. Nếu mà các bạn có
hũ thủy tinh đó, thì các bạn có thể là ngâm hũ thủy tinh. Ở đây mình ngâm bằng cái hũ nhựa, bởi vì món này là mình bảo quản lạnh á, cho nên là cũng không có đáng lo lắm. Rồi mình cho nước đường vào. Đó, các bạn thấy không? Khi mà các bạn ém chặt nó xuống như thế này là vừa luôn, cái lượng nước, lượng đường so với đào này là vừa đủ luôn. Mình ngâm đào nó ngập ở trong nước đường thì nó sẽ càng ngon nha, nó sẽ nhanh thấm đường. Rồi bây giờ mình sẽ dùng một cái vật gì đó như là xiên tre, các bạn ém nó xuống, rồi các bạn ngâm, các bạn để bên ngoài, các bạn ngâm trong khoảng thời gian đó là 1 ngày, là mình sẽ thực hiện thêm một bước nữa. Rồi mình sẽ lấy cái nắp hơi sạch sạch nè. Đó, các bạn thấy không? Mình ém nó xuống là nó ngập trong nước luôn, vừa luôn. Rồi mình quay ngang cho các bạn xem nè. Wow, nhìn cái hũ đào của mình nè, đào ngâm mình nè, rất là ngon luôn. Đó, nó ngập hết ở trong cái nước đường luôn á các bạn. Đó, các bạn thấy không? Vừa đủ luôn nha. Rồi bây giờ thì mình sẽ ngâm 1 ngày. Mình ngâm 1 ngày để cho nó thấm đường. Rồi để làm sao để đào ngâm bảo quản được lâu thì mình các bạn đừng có tu nhanh nha, mình sẽ còn làm thêm một bước nữa. Đó là mình sẽ nấu nước đường lại lần 2. Rồi đây là đào mình đã ngâm hỗn hợp nước đường được khoảng 1 ngày các bạn. Bây giờ thì mình sẽ mở nắp ra. Lúc này các bạn quan sát, các bạn sẽ thấy là đào nè, nó ngập ở trong nước đường này nó tan ra luôn, nó không có bị lầy nha, nó không có bị lầy, không bị nhớt gì hết. Bây giờ thì mình sẽ trút cái nước đường này ra. Các bạn chuẩn bị một cái rổ sạch nè, đó, nồi sạch luôn để mình trút đào ra. Rồi bây giờ mình sẽ đi nấu cái nước đường này lại lần thứ 2. Lý do mình cần phải nấu đường 2 lần như thế này là để đào của mình ngâm trong khoảng một thời gian dài, vẫn không sợ đào nó bị hư hỏng gì hết nha các bạn. Các bạn có thể là bảo quản trong ngăn mát của tủ lạnh, các bạn dùng cả tháng, đào nó vẫn ngon. Mình ngâm càng lâu đào nó lại càng ngon, và không sợ là đào nó bị nhớt hay là bị hỏng gì hết. Rồi mình đi nấu nước đường này lần thứ 2 nha. Rồi ban đầu các bạn để mức lửa lớn giúp mình ha. Sau khi nước đường nó vừa hơi sôi nhẹ thì các bạn giảm lửa để về mức lửa trung bình. Rồi các bạn quan sát, các bạn sẽ thấy là nước đường bắt đầu là nó hơi sâu lên thế này. Chỉnh về mức lửa trung bình, mức lửa vừa. Bây giờ các bạn hạ về mức lửa trung bình, các bạn sẽ nấu trong khoảng thời gian là 8 phút. Rồi đã hết 8 phút ha các bạn. Bây giờ thì các bạn tắt bếp và các bạn chờ cho hỗn hợp nước đường này nó nguội hoàn toàn luôn. Rồi mình sẽ cho lại vào trong đào để mình ngâm. Rồi lúc này nước đường cũng đã nguội, bây giờ mình sẽ cho lại vào trong hũ đào để mình ngâm nha các bạn. Rồi các bạn chỉ cần ngâm thêm 1 ngày nữa là đào đã thấm đường, là mình đã có thể thưởng thức ha. Và mình bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh nha các bạn. Rồi đây là đào ngâm của mình đã ngâm được 1 ngày sau khi mình nấu nước đường lần 2. Bây giờ thì mình đã có thể thưởng thức rồi các bạn ơi. Lúc này là nước đường nó ra nhiều hơn luôn á. Rồi lúc này thì các bạn không cần phải ém đào nữa. Cứ như vậy mà các bạn bảo quản trong ngăn mát của tủ lạnh và các bạn thưởng thức dần thôi. Đó, một hũ như thế này các bạn là mình có thể uống được khoảng nửa tháng mới hết á. Cứ mỗi ngày 1 ly ha. Thì do là cái món đào này dễ làm lắm các bạn, nhưng mà do là cái công đoạn mà cái bước mà mình gọt vỏ đó thì nó hơi mất thời gian, nó hơi cực một tí, cho nên là khi mà mình làm á, mình làm cái số lượng nhiều rồi mình ngâm
mình uống dần. Đào á, mình ngâm càng lâu á, thì mình uống nó càng ngon thôi chứ không có gì hết. Bây giờ mình sẽ cho ra ly nha. Mình cũng nói với các bạn á, thì với cách làm này các bạn an tâm, đào của mình ngâm bao lâu nó cũng không có bị nhớt, nó không có bị lầy. Nó miếng đào nè, rất là ngon luôn, nó thấm đường rồi đó. Rồi bây giờ mình sẽ chia sẻ với các bạn cách làm trà đào luôn, nước trà đào. Thì ở đây mình có mua một cái hộp, đây là hộp trà đào đó. Đó, các bạn cứ vào siêu thị và các bạn mua trà hương đào. Mỗi một ly mình sẽ dùng một gói. Gói nó như thế này, mình xé ra kiểu như trà túi á các bạn. Rồi các bạn cho vào đây. Giờ mình sẽ cho nước sôi vào. Rồi khoảng 100ml nước nha. Các bạn sẽ ngâm trong đây trong khoảng thời gian là 3 phút. Rồi đã hết 3 phút rồi các bạn. Cái hương trà rất là thơm luôn. Rồi bây giờ các bạn sẽ bỏ đi cái sáp trà, màu rất là đẹp ha. Sau đó thì các bạn sẽ cho nước đá vào. Rồi sau đó các bạn sẽ cho đào vào. Rồi các bạn sẽ cho đây một ít nước đường, một ít thôi nha các bạn. Rồi đây là đào ngâm của mình đó, đây là nước đào ngâm, còn ở đây là trà đào. Màu sắc của trà đào đẹp chưa nè các bạn, rất là đẹp luôn ha. Rồi bây giờ mình sẽ thưởng thức trà đào trước nha. Mình rất là mê món này luôn. Mình sẽ uống thử cái nước. Rất là ngon luôn các bạn ơi, rất là giống ngoài tiệm luôn. Giờ mình sẽ ăn thử đào nha. Các bạn thấy không? Mình xin phép cầm tay nha, muỗng nhỏ quá. Đào rất là giòn, nó thấm với nước đường các bạn. Độ ngọt vừa phải lắm, không hề ngọt gắt nha, đã cơn thèm các bạn ơi. Rồi đây là thành phẩm của chúng ta. Như vậy là chúng ta đã hoàn thành xong công thức làm đào ngâm, cũng như là mình cũng có chia sẻ thêm một chút về nước trà đào. Các bạn hãy thử vào bếp và làm món này đi các bạn, bảo đảm các bạn là không thua gì các bạn mua ở ngoài tiệm nha. Mà đặc biệt là khi mình làm ở nhà thì nó vừa ngon vừa đảm bảo an toàn vệ sinh nữa đó các bạn. Rồi mình chúc cho tất cả các bạn sẽ thành công với công thức làm đào ngâm cũng như là trà đào. Nếu như các bạn cảm thấy yêu thích, đừng quên cho mình một like và đăng ký kênh ủng hộ cho mình, cũng như là chia sẻ cho thật nhiều bạn bè để biết thêm một công thức nữa về cách làm món trà đào này nhé. Hẹn gặp lại các bạn vào những món ăn ngon tiếp theo. Bye bye.